anh chị cùng tất cả các bạn đã đến với BM Food Travel. Thì bây giờ ở cái clip thứ hai này, sau khi ăn cơm trưa xong thì bây giờ là Phú sẽ về để nghỉ ngơi. Chiều nay chúng ta sẽ đi tiếp tục hành trình, và chắc là một lát nữa mình sẽ ghé một cái căn nhà sàn, mình chia sẻ một chút xíu về cái nhà sàn ở đây cho cả nhà nha. Rồi, cả nhà đừng quên like, share cũng như nút subscribe để tiếp tục theo dõi của hành trình nha. Nhà ơi, mình chia sẻ một tí xíu nè. Đó, cả nhà thấy nhà sàn không? Đây, những cái nhà sàn ở đây đều, nhà nào cũng đa phần là đều có một cái dốc làm nhà sàn, cái dốc đi lên như vậy hết. Thì đó mà dạng mà làm mà cao tiền nhất á, là 140 triệu là cho nhà luôn, là cho dốc luôn. Đây, bên đây đó. Còn rẻ nhất á là khoảng 70-80 triệu. Thì vào mùa hè, vào mà cái mùa nóng á, thì đa phần ở dưới là đều có bắt võng hết các nhà. Thì trời nóng là sẽ xuống dưới nằm võng, nó sẽ mát hơn là ở trên nhà. Thì hiện tại là mình đang dựng ở đây là ở đâu, Phú Quên rồi ta. Giờ là chạy về Phú Bình khoảng 10 cây. Cái nhà đầu tiên mà chúng ta ở đó cả nhà. Quay hả? Cả nhà ơi, thì bây giờ là gần 4 giờ chiều. Bây giờ cả nhóm sẽ đi vô túc trong kia để bắt ốc. Dạ. Coi chừng té. Chỗ này trơn lắm. Hồi sáng là mình đứt dép chỗ này đây. Đi vô tới đây là cái dép nó nhấc lên không nổi nữa. Cái này đất mềm hơn ngoài. Ở ngoài hồi sớm là đất mềm mà giờ nó cứng rồi. Giờ là hồi sớm là bạn mèo đứng trên kia, kêu xuống đây không chịu. Xuống đây nói là đất mềm dễ cạp, không chịu xuống. Cạp đất Mềm như sô cô la. Xem đây. Cứng không có đi. Đây là ốc bươu vàng này cả nhà. Đã diệt rồi đó mà vẫn còn nhiều lắm. Bán luôn chừng có mấy cái vỏ ốc nó dính ở trên đê, ổ ốc luôn. Đâu đâu gì? Đâu nguyên ổ ốc kìa. Wow. Kinh gì? Trong ruộng là cũng có nữa đúng không? Quá trời. Rồi. Bự vậy? Cao kiến này hấp xả. Đưa theo đi không? Rồi nãy giờ lại mò con này hay là mò con cua? Nhiều con. Nhiều con núp trong đó. Tôi sẽ nó không quậy gì. Nó đẻ trứng nè. Có trứng không? Ồ. Trứng nó mới đẻ đó. Wow. Mới đẻ. Sao mình không? Sao nó nằm im ha? Nó hết gặp nước rồi. Cái này đang bẻ cái trong này ăn này cả nhà ơi. Cái lúa. Đây bông điên điển nở chiều quê đây. Ô, có đường kìa. Mấy cái bông này ăn cho nó ngọt ngọt, bùi nhẹ. Ốc. Giờ thả con cá nha. Phóng sinh á. Lại đây nè. Thôi để trứng vậy luôn hả? Phóng lên. Đó. Để chung chỗ đi ha. Có cái lỗ này. Sao nó không nhúc nhích chứ cái con cá này. Cá nhau đá. Ơi thiệt. Ủa thả nó ra nó cũng nó nằm ngửa luôn rồi. Nó dễ chết hay sao ấy? Không tại loại cáo kiến như vậy. Thì mình coi thấy trong cái thường cái hồ cá nó cũng nằm im vậy đó, nhưng mà không nghĩ sao cái này nó vẫn nằm im nè. Gì? Ngửa luôn. Không nhúc nhích gì. Đất đi à? Đi rồi. Dạ điên ghê lắm á. Vậy chết. Vậy là hồi nhỏ là tụi em đi vô tới đây để nhiều
chỗ khác đó anh chứ không phải chỗ đây. Cái chỗ lặn em bắt đó thì bây giờ nó có chỗ không có ốc, rồi có chỗ thì nó nước nó lên nhiều rồi nó chảy á. Đây, kéo ở đây gần gần. Ôi, tại cái máy không có bắt xa. Có gì? Có gì nói trước. Ốc đắng đó cả nhà. Có gì? Một con này giỏ. Thấy không? Ở đây đất không. Bên kia có. Bên có. Rồi, ngồi bên đây. Hai đứa con. Mình có nhiều thiết bị để mình không có xuống được nha cả nhà. Cũng giỏ không. Đi được nửa người đó. Em sẽ bắt con cá coi. Không có sao đâu. Anh muốn bắt cá không? Gì? Bắt được con cá cả nhà ơi. Ghê vậy. Sau một hồi gian khổ thì anh Phú bắt được con cá rô phi. Con cá rô. Trời ơi. Giải chân. Tao bắt được thiệt mà. Tức là cái lỗ nghĩa chỉ vô. Có đâm đau á. Cá rô với cái này. Con nặng này. Nó chui ở trong cái lỗ ở dưới cái bùn á, sâu lắm. Như vậy đó. Ồ nè cái gai này nè. Dâm. Con cá rô này. Nãy không biết bóp mạnh là đâm chảy máu. Cá rô này hồi kỳ anh có một lần ăn mấy con mà chiên giòn anh chấm với là nước mắm me. Ồ con này mập kìa. Hai con mắt đó kìa. Ăn chưa? Ăn rô phi chiên giòn chấm mắm me chưa? Giật mạnh quá đứt đuôi nữa nè. Đấy. Chặt ghê. Tại bên phải tôi thấy có gì mà. có mấy con nó nhúng nhúng. Mình lần đầu tiên trong cuộc đời đến 33 tuổi đi mò cua bắt ốc, bắt được con cá. Cảm giác nó thú vị. Rồi. Nãy sợ Sâu dữ. sâu lắm, mấy cái lỗ nó đào á, sâu lắm. Nói chứ bắt vậy chứ lát hồi mình phải thả nó đi về thiên nhiên cho nó sinh sản. Giờ đã khan hiếm rồi mình bắt nữa. Có nào cắt máy cái đem về nướng luôn không? Có thiệt. Có cua nè cả nhà, có con cua nhỏ nhỏ. Rồi cua đồng này sao bán? Cua đồng này sao rẻ càng bán được? Cua đồng này chắc để nấu riêu luôn á chứ Siêu còn càng. Dạ, cua nữa kìa. Con này màu tím này. Cua lửa, cua đồng lửa. Cua đồng lửa. Con này nhiều là ốc rồi cả nhà. Nhìn kinh. Này ai hội chứng sợ lỗ chắc nhìn nó kỳ sợ ha. Ốc quá trời này. Bám luôn. Sau một pha suy nghĩ động não và anh Phú của nhà ta quyết định là sẽ thả em cá rô phi đi để câu like. Về với thiên nhiên con. Tiếc không? Không, mình đâu có nhu cầu ăn đó đâu. Bắt cho xem con cua đồng lửa một tiếng rồi. Ai cả nhà thấy gì không? Đây là cây ổi. Tụi em bây giờ tụi em giải thích đi là coi như là hôm bữa là làm càng cua là lá ổi này đúng không? Dạ. Đây là ổi thiên nhiên, thật sự là thiên nhiên. Đây là ổi xá lị, cắn ra ruột nó sẽ màu đỏ. Anh cắn đi. Rồi. Cắn đi anh. Còn cát ngon à. Cứ cắn. Đỏ đỏ. Nó chưa chín nên nó chưa đỏ nhiều. Chất ngầm mà. Có nghĩa là lá là nếu như mà cần là sẽ hái từ những cái cây này đem lên. Dạ. Còn những dấu em hái. Đây cái dấu tích em hái nè. Đó, em tàn phá Đây thiên nè, nhiên. tàn phá thiên nhiên. Đây nè. Tự khai. Tự hào á. Hay đứa này. hủy diệt thiên nhiên. Là xưa cũng hái ổi bán không? Có hái ổi bán không? Hồi xưa không có nhiều. Để nít nó ăn thôi chứ không có hái bán. Nãy nghĩ chia sẻ là xưa mà ốc bắt về luộc rồi cái gì rửa rồi luộc hả bán. Rửa rồi mình ngâm qua ngày hôm sau mới luộc bán. Luộc bán một chén chỉ 2.000. Chén là bao nhiêu? Cỡ về không? Một
chén cơm mình ăn anh chén đây. đây. À 2.000. Ok. Đâu, trái gì? Trái thù lù. Trái thù lù. Anh ăn thử đi. Em với quen mà. Anh thấy trái này ở trong mấy chỗ Những cái này trong siêu thị có bán nè cả nhà, nhưng mà của nước ngoài. Nhìn nó giống cái trái gì ta? Vị ngọt ha. Nó ngọt. Là ở cái chua. Nó có cái mùi ngọt ngọt. Cái hậu cuối thì nó lại đang đắng. Sao tao cười vậy ta? Có bị tròn không ta? Nó cười khai chí quá. Rồi đó, nó phá hoại thiên nhiên nữa nè cả nhà ơi. Có trái nào chở nó không mà không dữ vậy? Có trái bự đó anh. Đâu? Ngoài trên nè. Rồi, thấy không? đang ngược sáng bạn ơi. Xuống ở ngoài hay sao? À kìa. Hai trái trà bá luôn kìa. Vậy ơi. Đó. Thấy không? Ý thấy nhưng mà tao thấy nhưng mà đây không thấy đâu. Rớt nổi không? Chụp cây. Chụp té chắc luôn. Này mấy thằng phá hoại rồi, đừng làm ghẻ nhánh nha. Rồi vô xíu nữa chụp. Rồi. Hay quá anh ơi. Dính rồi. À sao? Thúi hả? Cuối một trái rồi. Hay quá anh ơi. Thúi rồi. Được trái này. Sừng sùi ơi. Ngon không? Trái đó ngon đó. Ngon. Trái đó giòn. Rồi nước cũ biển cũ luôn. Sao nó dập vậy ta? Nó chín quá. Rồi. Da rắn nè cả nhà. Cái dây dài. Thôi không ăn nổi. Hơi khô về cho mày làm thuốc. Đứng để cho nó táp rồi thấy. Cả nhà ơi, như cả nhà có thể thấy thì bây giờ là nhóm đang lên phà An Giang để đi qua bên phía bên kia đi ăn bò. Trời ơi, một cơn mưa lớn nãy giờ nó tát vô mặt. Đây mời cả nhà xem dung viên của mình. Mưa tát rát mặt luôn, chạy không thấy đường mà đường tối thui nữa. Nhóm đang ở dưới, mình lên đây tại vì không có chỗ để chút mưa quá lớn. Hy vọng là sẽ quay được món ăn tối ngày hôm nay chia sẻ cho cả nhà. Để được ăn bữa tối bò ngày hôm nay thì Cao Đốc đã đón chào bằng một cơn mưa rát mặt, và này chúng tôi đã vượt nắng vượt gió vượt những cơn mưa rào để ăn đồ ngon ở nơi ta. Hiện tại là đang ở quán Tư Thiên. Giờ mưa lạnh quá rồi, không biết làm gì hết đó. Bây giờ đợi món ra. Nói chung là cũng hơi bể kế hoạch một chút xíu ở nhà, tại dự định đó là đi trời mát là đi quay chia sẻ sơ sơ với cả nhà ở ngoài. Bây giờ chiều tối nay là chỉ ăn bò thôi, rồi là đi về, cũng mai bắt đầu hành trình mới. Thì quán mình đang là quán bò Tư Thiên.
Thì theo như chia sẻ của Nghĩa thì đây là cái quán nổi tiếng nhất ở đây. Dạ đúng rồi. Nổi tiếng nhất ở đây. Menu thì chỉ toàn bò thôi, có cơm. Thì nãy mình đã gọi 4 món là xương bò nướng, gu bò nướng nước mắm, gu bò nướng lá trúc và một dĩa cơm chiên tỏi 50. Thì các phần này là có 100.000. Đây, bò này 100 này thôi, đồ ăn ra. Có cái bò lụa xả nữa. Đây. wow. Tới đồ ăn ra luôn. Cái này nướng lá trúc này đúng không? Rồi cả nhà chưa có lên gì cơm chưa có thì đây là 3 món. Đây là cái gu bò nước mắm. Thì cái phần cái này là nó nằm ở phía sau cổ con bò cả nhà. Đây. Bò nướng xả. Bò nướng lá trúc. Bây giờ mình phải nướng thôi. Nước chấm. Nước chấm có nước mắm, nước tương và cái này là cái gì đây? Chao. Và cái này là tương mà dạng làm có vị mùi giống như mắm nêm vậy nha. Rồi nướng mọi thứ 44. Phần này 10 cây 100.000. Đây bò nướng lá trúc. Rồi. Xùi quá, xùi. Đây. Đó. Đau bụng quá. Đây, gần chín rồi. Nói chung là để tránh tình trạng mà số 100 thì Phú đã bỏ 4 mấy cây xả ra rồi để nướng mấy cái thịt này trước. Đây, cái thịt nướng lá trúc này nó mau chín lắm. Rồi, cơm nữa rồi. Đảo liền, lửa đang lớn. Cơm chiên tỏi 50.000. 4 người ăn, hợp lý. Rồi, luôn. Đây. Đây, đó bò nướng lá trúc. Đây cái dĩa rau ăn kèm nè cả nhà. Có dưa leo, chuối, ôm, rau, ngò gai, diếp cá, húng. Qua bên này liền, quên là chết. Là không yên với tụi này đâu. Đâu giờ cái món này nó khó nướng cả nhà ơi. Mình phải canh nó liên tục. Tại vì nó dễ khét lắm. Để đi xay đều gì nè. Cái mỡ của nó chảy xuống đó. Bị khét nè. Cái này mình sẽ ăn, Bớt mưa rồi đó. Cảm giác bớt mưa. Đi nhiêu cây ta? 10 mấy cây. Nãy mình đi bao nhiêu cây ta? Đi từ đâu? 45 cây. Từ Phú Bình đúng không? Vô tới giờ là thành núi Sam luôn. Đây là quán này phía sau núi Sam á cả nhà. Rồi, thôi mọi người miếng đi. Đây bò nướng mắm. Vô. Bò lá trúc, bò nướng mắm. Đây, cái này ăn với nước mắm cả nhà ơi. Mắm có miếng này miếng chanh hay tắc chanh. Cái này lá trúc hả? Trái trúc đó hả? Nhìn giống trái chanh nha cả nhà. Trái trúc. Ướp ngon, chấm mắm không nó còn không có khác gì mấy không?
Đây là bò nướng lá trúc này nha. Cái gì vậy? Chấm chao. Chấm với chao lên này. Đây cái miếng chuối, chao đây pha loãng. Những con bò ở đây á, thấy không? Rồi do người dân nuôi luôn á. Ngon hơn. Thì nó chắc ghê. Tiếp chợ vừa ăn vừa chở, không thôi nó khác. Thơm ghê á. Đây. Còn tới cái cây này chấm cái tương nè. cái trái trúc mình nó nước nó Rồi em cảm ơn. đậm này luôn nè. Thấy không? Thôi. Thịt nướng rồi nó thơm, ăn mà nó có cái mùi bò cả nhà, tuyệt vời luôn. Rồi thì cả nhà ơi, đây là nói chung là chuyến đi lần này là cũng là lần đầu tụi mình quay về du lịch, thì chắc chắn là sẽ có nhiều sai sót và tụi mình cũng sẽ nói chung là phải đi quay rồi mới biết, nhưng mà về du lịch chắc chắn sẽ ít view, cho nên cũng mong cả nhà chia sẻ nhiều mấy anh chị cô chú bên nước ngoài có các group ở trong group chia sẻ cho mấy nhiều người biết hơn, để sao ta gọi là sao gỡ vốn Vốn liếng gì đây? Ui, mà cũng chắc mình cũng phải chia sẻ một chút xíu hả. Trời ơi cả nhà ơi, ăn miếng cơm đói bụng quá. Cơm chiên tỏi đây nè cả nhà, không phải là phải dùng nguyên tép luôn, nguyên muối luôn. Trời ơi. Chiên tép tỏi. Rồi ăn luôn, ngon muỗng luôn. Rồi. Quên xin thêm muỗng để múc. Còn nguyên miếng tỏi ngon, mà nó không có bị hăng, bùi. Rồi nướng lên, đổ dĩ. Dạ. Đổ dĩ cho thơm. Ngon. Rồi, đổ dĩ này. Giờ vừa dĩ vừa ấy là quán sẽ đổi một cái vị mới liền nha cả nhà. Nói chung là bò thơm, ăn rất là thịt chắc, đã vô cùng. Cơm thì ăn được thôi, được cái có mấy cái muối tỏi á, vui vui. Đây, chút mưa không có làm được gì luôn á, mà nói thiệt là ở cho đó An Giang thì rất là nhiều thứ, nhưng mà cái điều đặc biệt là mọi người được biết tới là dưới đây là có rất là nhiều ngọn núi, trong đó có 7 ngọn núi cấm của An Giang rất là nổi tiếng. Để anh nhớ coi núi gì ta, núi Cấm, núi Ông Cát, núi Nước, núi Cô Tô, núi cái gì Sơn, Núi Họa Hành Sơn phải không ta? có núi Chi Tôn, À, núi Bà Nội Ôm. núi Bà Đờ Ôm. Ủa sao như mỗi người là một cái núi độc khác nhau hả ta? Không anh, nó cũng tên chung á. Anh thấy có 7 cái núi, anh nhớ là tên vậy đó, nhiều lắm. Ngon không? Okay. Thôi bị gan thêm cái này nữa nha, xin phép cả nhà nha. Bụi quá. Xong buổi chiều tối ngày hôm nay rồi cả nhà ơi, hơi tiếc một tí xíu là nếu mà không mưa là tụi mình sẽ đi ăn thêm một món nữa để quay để gửi đến cho cả nhà, nhưng mà nãy giờ thứ nhất là do mưa rồi quán bá xá đông á, cho nên cái việc mà lúc mà chia sẻ món ăn nó cũng không có rõ ràng cả nhà. Giờ mình nói chung mình chia sẻ ngắn gọn lại một tí xíu. Thì nãy giờ mình ăn mấy món thì Phú thích được là cái món bò xả nè và cái bò lá trúc, còn cái gu bò với ăn nó mỡ nó dai dai, nó không có vị gì nhiều. Mà chấm các loại nước chấm thì theo mình cũng như là Nghĩa có chia sẻ là mình chấm muối tiêu chanh ăn nó cũng ngon hơn, còn mấy cái nước kia thì nó hơi đậm vị.
nó sẽ át bớt đi những cái gia vị ướp trong cái bò. Đó là cái điều đầu tiên. Còn ngoài ra thì những cái thịt bò ướp nó sẽ có vị nó ngọt ngọt một chút xíu. Còn 7 cái núi cấm hồi nãy á, nói chung là Nghĩa cũng đưa ra những cái núi khác. Có thể mình nghĩ là chắc là do mỗi người truyền nhau một cái núi, nhưng mà ở trên mạng thì lại cũng có chia sẻ là núi Cấm nè, núi Sam nè, núi Ông Cát nè, núi Cô Tô nè, núi Tượng là núi Voi, rồi núi Nước, và cái núi Ngoại Long Sơn. 7 núi cấm, đó là 7 núi cấm mà Phú biết. Rồi thôi bây giờ chắc là phải đi tranh thủ về, đường nó còn xa. Ai mà muốn ăn bò thì chắc là phải ở thành phố Châu Đốc mới ăn được thôi, chứ còn nếu mà như tụi mình đi ở đây là phải lội tới mười mấy 20 cây mới tới để ăn được, nó rất là cực khổ. Ngày mai lịch trình là sẽ là đi bắt chuột. Cả nhà đợi tập sau nha. Rồi